Có cái ông Tây kia, ông lấy vợ Việt Nam. Sau bao nhiêu năm á, thì ông mới về được Việt Nam. Bà vợ dẫn ông đi về miền Tây á, thì ông thắc mắc, ông nói: em ơi, sao cái này người ta gọi là con sông, rồi hôm kia mình đi Đà Lạt, sao mình gọi cái hồ Tuyền Lâm là cái hồ? Cái với lại con ngộ vậy em. Bà vợ mới suy nghĩ, mới giải đáp thắc mắc: anh ơi, con sông á, là do nước nó di chuyển và nó luôn nhúc nhích thì người ta gọi nó là con. Còn cái hồ á, là mặt nước nó lúc nào cũng nằm im nên người ta gọi là cái. Ông Tây mới trầm tư suy nghĩ một hồi. À, vậy là anh hiểu rồi. Vậy là cái của anh lúc nào nó cũng nhúc nhích nên người ta gọi là con. Còn cái của em lúc nào nó cũng nằm im một chỗ nên người ta gọi là cái. Đúng không em? Đúng. Ôi.